Xin chào quý vị và chào mừng quý vị đến với một góc nhỏ của Sài Gòn và lại cùng Minh Đức tiếp chuyện với những vị khách rất thú vị. Vị khách ngày hôm nay là một cô gái hết sức thú vị, không chỉ là rất nữa mà là hết sức thú vị. Mỗi một lần Minh Đức nhìn thấy cô trên sân khấu là mình thích lắm, vì cô ấy tỏa ra một cái gì mà người ta gọi là một cái charisma rất là đặc biệt, rất là lôi cuốn. Cô ấy làm thơ, cô ấy viết văn, nói chung là một cô gái hoàn hảo và là đương nhiên là rất xinh đẹp. Chúng ta hãy cùng chào đón MC, nhà thơ, nhà văn Liêu Trinh. Xin chào quý vị khán giả, thích quá. Đến đây là không ngờ là mình được quảng cáo, lại còn được uống rượu rồi được đấy, mình nước một MC tài năng. Phải là uống rượu chứ không thể nào là trà chanh được. Bây giờ phải mời uống rượu vang nhé. Chưa gì em thấy chương trình này ủ bầu tâm sự dữ lắm nè, lát mà mình lên men bùng nổ thì không biết sao mà chống chế đây. Có những câu chuyện là đẫm lệ, có những câu chuyện cười nổ trời cũng có. Hy vọng là Hà Trinh hôm nay sẽ mang đến những câu chuyện nhiều cảm xúc tương tự như vậy. Tuổi đời em còn trẻ mà anh, em mới có 18 tuổi, có biết cái gì đâu mà kể. Vô keng một cái. Hà Trinh thân mến, ai đến đây thì phải trả lời một câu hỏi chung. Câu hỏi này có cảm hứng từ cái bài hát là Mimosa từ đâu em đến. Đó. Em ở Cù Lao. Là chỗ nào? Cù Lao. Anh nghe quen không? Có cái đường anh hay đi làm ở trên đường bờ kè, có một cái đường là đường Cù Lao, nó có liên quan gì đến cái nơi? Đúng rồi. Ủa mà anh Minh Đức là người ở đâu mà biết luôn Cù Lao ở khu đó vậy ta? Tức là anh chỉ biết có cái đường Cù Lao thôi, tại anh hay đi qua đường đó, nhà anh ở Thị Nghè. Mình cũng hay thắc mắc là tên là phố, đây đường ở Cù Lao. Cả cái khu đó toàn là đường hoa thôi, hoa hồng, hoa phượng, hoa lan, tự nhiên lòi ra một cái đường Cù Lao. Nghe đẹp ha. Tức là hay, nhưng mà cái khu đất 25 năm về trước, lúc đó là anh nhìn qua anh không thấy con người luôn á. Nó toàn là bãi rau muống không à. Anh vào Sài Gòn cũng mười mấy năm rồi. Hồi đó là đi qua khu đường Phan Xích Long ấy thì nó còn tối tăm lắm, chưa thành thiên đường ẩm thực như bây giờ. Đúng rồi. Ngày đó mình chỉ nhớ là đường vẫn còn nhỏ, chưa có thành hai cái làn rộng mênh mông như bây giờ, chưa có những hoa hồng, hoa huệ, hoa lan nhiều như bây giờ. Bây giờ tự nhiên nghe mọi người nhắc đến cái chữ Cù Lao mình thấy hơi tò mò, không hiểu nó có liên quan gì, tự nhiên giữa cái con đường toàn hoa mọc lên một con đường có tên là Cù Lao. Lúc mà em đẻ ra thì là cái khu đó là khu Cù Lao, giống như là một cái khu đất trống. Ông nội em á là người ở Quảng Đông, Trung Quốc, di cư qua đây thì nguyên một cái khu đất trống đó là tập hợp của những người Hoa. Khu đó gọi là Cù Lao bởi vì nó nằm là cái khu đất nổi lên, xung quanh nó là những cái kênh rạch chằng chịt, thì nguyên cái khu đó nhìn ra toàn là bãi rau muống, là biết là đủ hết những cái kênh rạch mương không à. Thì tụi em ở cái khu Cù Lao đó là đến năm em 14 tuổi là mới bắt đầu lấp đất xây khu Phan Xích Long. Bây giờ là rõ ràng là mình thấy là nó khác hẳn. Bây giờ mà nói là Cù Lao chắc nhiều người chỉ nhớ mỗi cái đường Cù Lao giống như anh Đức thôi. Còn là chẳng ai biết là ngày xưa nó đã từng là một cái Cù Lao thực sự. Nó là Cù Lao thiệt. Cù Lao thực sự. Bây giờ là cái thương hiệu ẩm thực nào vào Việt Nam ấy, ngoài khu vực quận 1 ra là phải tìm bằng mọi cách phải có được một cái vị trí ở đường San Francisco. Ngoài ẩm thực còn có khách sạn. Đúng rồi. Khu đó nó là một cái khu mà có lẽ đối với nhiều người rất là thân thuộc. Chúng ta lại trở lại câu chuyện của một người Sài Gòn. Với Trinh rõ ràng là như thế là Trinh sinh ra và lớn lên ở Sài Gòn rồi. Thì từ khi nào và đến cái tuổi nào thì Trinh bắt đầu có một cái ý thức rằng mình thực sự là một người Sài Gòn? Cái câu hỏi này là mình cũng gợi nhiều các ký ức, tại vì thời đó em còn không biết là bạn em nó sẽ có đứa sống trong những ngôi nhà cao tầng, còn có đứa sẽ sống những ngôi nhà ổ chuột. Lúc đó thì mình ở trong khu ổ chuột, mình nghĩ là ai cũng sống trong khu ổ chuột giống như mình. Cho đến khi mà mình đi học lớp 1, lớp 2 đi dự sinh nhật mới biết. Em bắt đầu suy nghĩ ra, hình thành nhận thức là thì ra cái thành phố mình đang sống nó có nhiều cái tầng lớp, nó có nhiều kiểu người và được gọi là thành phố Hồ Chí Minh, được gọi là Sài Gòn. Thì bên cạnh Sài Gòn sẽ có những thành phố khác như thành phố biển và có như là Vũng Tàu là gần nhất. Sau đó em nhớ cái Nha Trang, rồi sau đó là có những thành phố lân cận. Em chỉ biết như vậy thôi. Lúc đó em 7 tuổi là em bắt đầu có những cái thay đổi đầu tiên trong suy nghĩ là tôi là người sinh ra ở một thành phố lớn. Đến khi năm em 14 tuổi mới hình thành rõ nét nhất là cái gì được gọi là nét văn hóa đặc trưng của Sài Gòn, cái gì gọi là áo dài. Một cái tình yêu thì với một thành phố như Sài Gòn chẳng hạn thì có rất nhiều người đến đây và người ta yêu nó, và tình yêu Sài Gòn thì không độc quyền dành cho ai hết. Với Trinh ấy, có một khái niệm gọi là tình yêu với Sài Gòn. Thì cái tình yêu đấy nó có thể được mô tả như thế nào? Mỗi con người sinh ra mình đều mang rất nhiều hạt giống. Hạt giống là hạt giống của ADN á, là của gia đình mình, là của ông bà nội ngoại cô dì chú bác ba mẹ mình là trực tiếp ha. Nhưng mà có một loại hạt giống người ta không có nhận ra, đó là hạt giống từ cái nơi đất mà mình sinh ra. Thì cái Sài Gòn em nghĩ là nếu mà miêu tả tính cách á, nó có một cái hình ảnh của một người thanh niên nhưng mà cái đầu họ rất là già. Tuy là mới có 300 tuổi thôi, và họ luôn có 3 cái từ M, đó là mới, mở và mơ. Thì khi mà em nghĩ đến con người đó, em thấy là con người đó rất là hợp với mình và mình yêu cái con người đó bởi vì mình thích cái sự trẻ trung. Ngày nào họ cũng mới, ngày nào họ cũng có cái để cho mình ngắm. Họ đẹp một cách hào nhoáng cũng có, đôi khi thì họ xuất hiện một cách rất bình dân, gần gũi. Làm sao mình không yêu được một con người khi mà người đó lúc nào cũng tỏ vẻ mơ mộng, giữ được những cái gì đó hoài cổ, lúc nào cũng sang trọng,
nhưng thỉnh thoảng họ lại rất là nổi loạn. Trinh mô tả về Sài Gòn hay quá, và trong tất cả những cái mô tả đấy thì đối với nhiều người ở ngoài Bắc ấy, thì họ tóm lại bằng một từ rất đơn giản: phóng khoáng. Phóng khoáng Đấy, tức là người ta sống rất là thoáng, mọi thứ rất là cởi mở. Trong một cái thành phố lớn như Sài Gòn thì cái cơ hội đến với người ta là rất nhiều. Để hãy thử đặt vị trí Trinh như là một cô gái mộng mơ đi, hòa mình vào những cái cảnh vật hay những con người hay những cái địa danh của Sài Gòn, nó dễ làm cho mình mơ mộng đi. Tối nay mình quay xong chương trình, anh uống khoảng chừng lưng nửa ly rượu thì anh đi với em. Em nghĩ là nơi đầu tiên mà em dẫn anh tới á, đó là một cái rooftop, một cái tầng thượng của một cái trung tâm thương mại lớn, nơi mà ở đó là cạnh một cái hồ bơi, và người ta ngồi ở trên, người ta ngắm cái đường Nguyễn Thị Minh Khai á, nó chạy dài và với đèn lấp lánh nó đâm thẳng vào trong cái tòa nhà đó. Biết tòa nhà nào luôn rồi đấy. Free. Mình sẽ thấy được là mình không là ai hết trong cái thành phố. Nơi đây là những cái nơi lấp lánh. Bên phía này là quận Gò Vấp, rất là đơn sơ và ít đèn. Bên kia máy bay đang chạy và trên này là đường Minh Khai nó đang đổ vào mình với hàng loạt đèn. Ở đây là nước, ở đây là nhạc, đây là con người và đây là mình với tất cả những bản ngã. Và mình thấy là cái thành phố này nó làm mình lạc lõng và nó làm cho người ta muốn bay bổng lên với một chút rượu. Người ta muốn gần lên hơn với mặt trăng, người ta muốn hòa với âm nhạc, người ta muốn có một ai đó để trò chuyện tâm tình. Và đó là cái khoảnh khắc mình mơ. Sau đó mình rời khỏi đó đi, mình đi xa một chút khỏi Sài Gòn, mình đi vòng qua cái khu quận 2 chưa xây, chưa được hình thành, nó giống như Cù Lao của em hồi xưa vậy đó, nơi mà những nhiếp ảnh gia sẽ đặt cái chân máy để mà quay flycam về một cái toàn cảnh của Sài Gòn. Chúng ta hãy thử gọi là hoài cổ hơn một chút đi. Đối với nhiều người ta vẫn muốn tìm đến những cái địa chỉ, những cái địa danh mà nó gợi lại cho người ta nhiều những cái cảm xúc của cái ngày còn thơ, hoặc là của nhiều năm trước. Thì đối với Trinh có nghĩ là mình có đủ ký ức về những ngày xưa để trở lại những cái nơi tương tự như thế không? Hồi xưa đã nói Trinh là ở khu Cù Lao, tức là khu Văn Xích Long bây giờ, thì gần đó có một cái chùa rất là nổi tiếng, nó gọi là chùa Ngọc Hoàng. Nơi mà anh bước vào trong đó lập tức gọi cho anh cái cảm giác cái đây là một cái gì đó, một cái di tích của quá khứ, của mấy trăm năm trước. Ngay cả gạch nó còn rất là đen và cũ, cái mùi nhang khói cho đến cái cách bài trí từng cái tượng Phật hay là những cái giếng trời, và mình bị cuốn vào trong cái sự mộng mơ, cái sự hoài cổ. Sài Gòn này nhìn mới thì là mới, nhưng thật ra nhìn kỹ một chút, thật ra có những cái điều cực kỳ cổ. Khu Pasteur ngay lòng thành phố, bước 3 bước là ra nhà thờ Đức Bà thôi. Anh đi vô cái khu 65 Pasteur là một cái khu chung cư cũ, anh đi ngược vào trong, trên cái tầng không có thang máy, đi hụt hơi lên tầng 4, phóng cái tầm nhìn lên cầu thang cuốn vòng đi, rất như một cái mê cung gì đó. Đi thẳng lên, nhìn qua bên trước là Close Sky Bar ầm nhạc mỗi đêm, nhìn qua phía này là đại sứ quán của Pháp, nhìn qua phía kia lại là con đường Nguyễn Huệ, một mảng xanh, một mảng cổ của rêu phong. Mình nhắc về cái sự hoài cổ đi, chúng ta thấy là bây giờ ở Sài Gòn này chúng ta có thể hầu như là mỗi một cái góc phố, góc đường chúng ta đều thấy một cái tiệm hoa rất đẹp. Ở đấy bán rất những cái loại hoa ngoại nhập hay những cái loại hoa đẹp nhất. Thế nhưng mà rất nhiều người trẻ vẫn thích là cứ sáng sớm về đêm lọ mọ đi chợ hoa Hồ Thị Kỷ. Và mình cũng rất là bất ngờ thấy là tại sao mà giữa lòng một cái thành phố ồn ào như vậy, thế như là Lọt Thỏm là một cái khu chợ hoạt động tấp nập suốt ngày thâu đêm như thế. Nếu mà nhắc về chợ hoa Hồ Thị Kỷ thì Trinh nhớ hoa hạnh phúc. Có một loại hoa tên là như thế à? Hoa hạnh phúc. Anh đã nghe về hoa đó chưa? Đó, thấy mà chưa bao giờ. Trinh cũng mới biết cách đây. Hay là nó mới đặt tên? Không, nó tên là hạnh phúc thật. Nói về cái lần đầu tiên Trinh thấy hoa hạnh phúc đó là Trinh đi dạo với lại một vài bạn là nhiếp ảnh gia, đến đó mua hoa để về trưng vì bạn thích hoa huệ trắng. Các bạn thì là cái style hơi indie chút xíu nên bạn thích trưng những hoa màu trắng như hồi xưa, như Sài Gòn xưa, trưng không gian cổ cho nó thanh lịch. Qua nhìn lại Trinh thấy có một cái chậu hoa nó cao như hoa thiên điểu vậy đó. Nó to, thật to, mà cái bông nó bự chùm lên thẳng như là cái cây pháo gì nha. Mà nó đẹp lắm, nó như là cái trái Phật tổ mà nó là loại nhỏ hoa. Cái trái thì nó bự rồi, nó mập, nhưng mà cái này nó nhỏ lắm, nó chỉ là hình dáng giống bụt, nó dài vậy nè. Đỏ, rực, đẹp một góc trời luôn. Chứ nó hỏi, ui, cái hoa gì mà đẹp quá vậy, hoa giả hả? Nó không, cái này hoa thật. Hoa này tên là hoa hạnh phúc. Cái không biết tại sao lúc đó Trinh lóe lên là hoa hạnh phúc à. Mình có một bà chị mà bà ấy ít khi nào hạnh phúc lắm, để mà mình gửi cho bà ấy. Mà chị này rất là sắc bén, chắc anh cũng biết là ai. Nghe là lờ mờ đoán ra. Thì lúc đó là chị Trác với Miêu đang làm một cái gánh hát tên là Phụng Hoàng Bang. Lúc thời gian nó rất là mệt mỏi vì có nhiều cái chuyện xảy ra. Mình nghĩ là chắc là chị ấy cần một bó hoa hạnh phúc để hạnh phúc hơn, mặc dù chị ấy thừa bản lĩnh rồi. Nhưng mà mình gói cái đó hoa hạnh phúc đó xong, cái mình mặc một cái áo lụa từ một cái thương hiệu mà chị ấy cũng thích luôn. Rồi sóng sánh đi một chiếc xe máy trong mưa rào, trời đẹp lắm. Vâng, phải đi xe máy đến đứng trước cái chỗ tập dượt chương trình đó. Nói chị ra lấy hoa. Thì lúc đó chị cũng vừa tập xong, chị đang chạy xe ngược chiều về.
chỉ cần trễ 1 giây thôi là hai chị em đi lướt qua nhau là không gặp dễ rồi. Em đến bất ngờ mà hai người giao nhau ở cổng, chỉ kịp là dạ có bó hoa cho chị, trao tay là chị đi luôn. Nói tại sao mặc đồ giống nhau thế? Là hai cái áo lụa giống nhau bay trong chiều và mưa lất phất, rồi cái bó hoa nó trao tay đúng 1 giây đó và đi. Em nói đó, Sài Gòn là như vậy. Đang từ một câu chuyện từ cái chợ hoa nhỏ nhỏ xinh xinh giữa lòng thành phố mà trở thành câu chuyện về hạnh phúc của một người, mà đấy là một người cũng rất là thú vị nữa. Chắc sẽ có một ngày phải gọi Trách Thứ Miêu đến đây để cô ấy kể câu chuyện hạnh phúc của mình. Rõ ràng là chúng ta thấy là đấy, từ một cô gái xóm Cù Lao mà bây giờ cô ấy làm tất cả những cái gì mà có lẽ là ngày xưa đã bao giờ Trinh nghĩ rằng đến một ngày mình sẽ trở thành vừa là một MC nổi tiếng, lại vừa là một tác giả ra sách, và quan trọng là mình làm được những cái điều mà mình thích trong cái thành phố này. Có chứ, xưa gan lắm, 7 tuổi là em coi tivi thấy người ta làm gì em làm đó. Em bảo mẹ ơi, phim TVB hay quá, con muốn làm luật sư. Nói ok con cứ làm đi. Xong rồi coi được mấy bữa thấy chuyển qua đề tài bác sĩ, con muốn làm bác sĩ luôn. Con cứ thoải mái. Giờ bây giờ thì muốn làm gì thì làm. Vậy thì ở tuổi này thì em cảm thấy hành động nào là em quá khích nhất mà mình đã từng làm nhất là trong những ngày này, ở cái tuổi này? Chỉ là bỏ qua cái hình ảnh mình đang là một MC xuất hiện trên truyền hình mỗi ngày, hay là một nhà văn rất là dịu dàng, rất là dễ thương. Có một lần em mặc cái váy ngắn màu đỏ, cột cái tóc cao lên, xong rồi dán cờ vô mặt, xong rồi bỏ giày luôn, cái nắm tay một con bạn thân, hai đứa đi qua nhà thờ Đức Bà hú hét, rồi thổi la kèn lên, xong rồi đứng la hát tùm lum tà la, nhảy như hai con điên. Thì là đó là cái đợt mà Việt Nam vô địch AFF Cup cái đây mấy tháng. Cái đấy người ta gọi là đi bão, đúng không? Đúng rồi, mà em đã dự trù rồi. Em nói mẹ ơi tối nay em không về, con đi khách sạn. Tại vì là con chưa đá mà con biết là sẽ vô địch rồi, nên con book sẵn khách sạn ngay kế hồn rùa luôn. Và lúc đó em tưởng tượng là cái tiếng u của kèn xong rồi trống bung đung, rồi chảo phan rồi tiếng kèn pim pim. Ngày xưa là chỉ cần mình nghe một cái tiếng kèn mình khó chịu lắm, bất lịch sự. Nhưng bây giờ là 1000 người cùng bấm kèn mình thấy phấn khích. Thôi nổi loạn vui quá. Và cảm giác là cả thành phố này cùng nổi loạn một cách tích cực. Tất cả đều bỗng như trở thành bạn bè của nhau. Tự nhiên là mình thấy yêu cái thành phố này, và ai đến đây thì cứ được tặng một bài hát. Thì trong những cái khoảnh khắc như thế, hay là ngay lúc này đây ngồi kể lại cái câu chuyện đó, câu chuyện đi bão đấy, thì cái bài hát nào nó bật lên trong đầu của chị? Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đón nhận món quà âm nhạc mà Hà Trinh đã gợi ý, đó chính là bài hát của nhạc sĩ Vân, Sài Gòn đẹp lắm, với phần biểu diễn của ca sĩ Hà Vân và guitarist Xuân Kiên. Chiều nắng chưa phai, từ xa thấp thoáng một tà áo tung bay, nếp sống tươi vui đón trên tôi đến nơi này. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi, người xe như nước trên đường vẫn hoa màu, người già thăm bên câu chào nói xôn xao, phố xa thanh thang đón trên tôi đến chung vui. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi, la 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 la, những người rụng gió chan hòa niềm vui say sưa, la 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 la, ôi đời đẹp quá chan bao ý thơ, tình yêu mến ghi lời hát câu ca, để lòng thương nhớ bao ngày tháng nơi xa, sống mãi trong tôi mong hôm nay sẽ không phai. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Gió chan hòa niềm vui say sưa, la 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 la, ôi đời đẹp quá chan bao ý thơ, tình yêu mến ghi lời hát câu ca, để lòng thương nhớ bao ngày tháng nơi xa, sống mãi trong tôi mong hôm nay sẽ không phai. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi, Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi, Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi.
quá. Xin cảm ơn Hà Vân, xin cảm ơn Xuân Kiên rất nhiều đã đem đến một không khí rất là vui tươi về một Sài Gòn rất đẹp. Nó đẹp như câu chuyện nãy giờ mà Hà Trinh đã kể. Xin cảm ơn rất nhiều. Nãy giờ Trinh kể câu chuyện về Sài Gòn thì phần lớn là những câu chuyện rất là vui, rất là hay. Có những cái lúc nào thì Trinh cảm thấy là không phải lúc nào xung quanh mình hay là Sài Gòn lúc nào nó cũng vui như là mình đã từng sống hay là đã từng chứng kiến. Nó cũng có những kỷ niệm buồn chứ, tại vì em cũng yêu xa nhiều. Tức là tóm lại là buồn khi yêu đúng không? Buồn khi yêu, tại vì Sài Gòn này đẹp, rộng. Nhưng mà cũng có những lúc Sài Gòn có buổi trưa chứ anh, cũng có những buổi chiều. Mà cũng có những lúc mà Sài Gòn vắng tanh thì đi bộ từ cái chỗ hướng Bạch Đằng mà đi tới cái Ủy ban Nhân dân thành phố là anh thấy là nó vắng. Mà anh có cảm giác là rồi thế giới này đâu mất tiêu hết đâu, có một mình tôi trơ trọi. Em yêu xa nên là đa số thời gian trong thành phố em ở một mình thôi. Nên em có cảm giác là nó vừa thích vì mình được tự do, nhưng mà tự do quá thành ra là mình bị lạc lõng. Lúc mình cần thì không có ai ở bên cạnh hết. Và những ký ức đẹp nhất thì nó lại lưu ở ngay những cái trung tâm thành phố. Thì người ta đi rồi thì mình vẫn, ký ức nó vẫn còn giữ. Đấy, tức là tóm lại là sẽ thấy buồn khi mà xa người yêu. Dạ, có buồn nó mới đẹp. Đấy, thì là nếu mà buồn mới đẹp thì đấy là cái buồn trong tình yêu thôi. Ngoài chuyện tình yêu ra thì có những lúc nào mình cảm thấy là không phải lúc nào mọi chuyện nó cũng vui như là mình vẫn thấy. Rõ nhất là khi mà mình đi ở trên cái đường Đồng Khởi hàng hiệu là nó đầy hết cả hai cái đường đi, cái nào cũng sang chảnh lấp loáng hết. Nhưng mà ở bên cạnh đó mình vẫn thấy là người bán hàng rong nè, trẻ em cơ nhỡ nè, xong rồi những người bán hàng dạo, rồi những người ăn xin, rồi những bà lão bán ve chai chở những đứa bé nhỏ. Và càng về đêm thì cảnh nó càng rõ. Và mình thấy cái sự tương phản đó giống như là mảng màu trắng, đen, sáng, tối của thành phố. Và Sài Gòn không cố gắng che đi điều đó. Những anh bạn của em đi taxi hay cả em đi taxi, nghe người ta nói chuyện điện thoại với bố mẹ, mình vẫn cảm thấy rất là xúc động. Là mẹ uống thuốc chưa, mẹ ăn gì chưa, con chạy cuốc này nữa là được hết ngày rồi, con phải về sớm. Thì mình nghe cái đó mình cảm thấy là mình được sống ở một cái thành phố mà nó rất thật, nó đời và nó thật, nó không có hào nhoáng như mình nghĩ. Và cũng vì những cảm xúc đó em cũng có viết ở trên Facebook mấy cái dòng thơ. Vậy thì tặng mọi người bài thơ đi luôn được không? Bài thơ này cũng dành tặng cho mọi người để thấy thêm một mặt khác của Sài Gòn nhé. Tôi chưa thấy Sài Gòn này tráng lệ khi công nhân còn xây xước mỗi ngày, khi con trẻ hồn nhiên bên vé số 3-4 giờ vẫn nợ giấc no say. Cô quét rác dưới đèn khuya khẽ hát, bên cụ già vẫn loảng xoảng ve chai. Nuôi cháu gái mồ côi cười khanh khách, còn bao năm cho thoát một kiếp dài. Đau đớn chứ khi cũng con đường ấy, những xa hoa được trưng trổ bên lề. Dưới lớp kính đèn hoa như bùng cháy, nhiều kiếp người còn nheo nhóc nhiêu khê. Sài Gòn ấy có nhiều tơ vương lắm, đâu phải ai cũng vui vẻ sum vầy. Sau hết thảy những cờ hoa kèn trống, tan nát cười mà lệ đổ trên tay. Câu cuối rất hay. Câu cuối thì tan hơi nát buồn cười, tí rồi. đúng không? Buồn tan nát cười ở trên tay. Trinh được sống trong lòng một cái Sài Gòn là một cái thành phố đời và thật. Cuối cùng thì ngày xưa mình đã lớn lên trong lòng của cái thành phố đó. Trinh cảm thấy là cái thành phố đời và thật ấy nó đem lại cho mình cái gì là nhiều nhất? Nó đem mình vào một thế giới thật. Em lớn lên cũng trong một khu ổ chuột, khu Cù Lao, thì em thấy là mọi thứ rất thật. Thì ra cuộc sống của chúng ta phải đi từ thấp đến cao. Chúng ta sẽ có những niềm vui trong những sự gian khó. Ai bảo rằng khu Cù Lao không hạnh phúc? Tụi em có được cả một gia tài, có được những cây dừa để mà tụi em có thể đu từ cái bờ này qua bờ kia của con sông, tụi em tắm sông miễn phí. Sài Gòn đẹp bởi vì nó có đủ thứ, giống như là một cửa hàng bách hóa tổng hợp. Nó lộng lẫy, nó mơ, nó mở và nó mới. Ở Sài Gòn bên cạnh những hào nhoáng xa hoa còn có cả những bữa cơm từ thiện có 2.000, 1.000 cũng có. Đó, 1.000 cũng có, thậm chí là miễn phí. Đấy mới là Sài Gòn, một cái thành phố mà cho người ta rất nhiều những cái lựa chọn, và nhất là những người mà đã sống ở Sài Gòn từ lúc ấu thơ, đã sinh ra ở giữa lòng cái thành phố đó. Cảm ơn Hà Trinh rất nhiều đã đến đây và chia sẻ những câu chuyện của mình, một cô gái Cù Lao. Cô gái Cù Lao ngày nào nay đã là một cô gái xinh đẹp, thành đạt và hôm nay hát cũng rất hay nữa. Xin cảm ơn Hà Trinh một lần nữa đã đến với Sài Gòn by Night để chia sẻ câu chuyện này, và hy vọng buổi tối ngày hôm nay Minh Đức và Hà Trinh đã đem lại cho quý vị những kỷ niệm thú vị về Sài Gòn, nhất là những người đã có cái quãng thời gian sinh sống giống như là Hà Trinh, từ những cái xóm nhỏ và đến một ngày chứng kiến cái sự lột xác của cái nơi mình sinh sống. Và quý vị cũng đừng quên là Sài Gòn by Night vẫn đến với quý vị hàng tuần trên kênh YouTube MCVMedia và cổng thông tin Mnet Plus. Đến đây thì Minh Đức và Hà Trinh xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Chúc quý vị ngủ ngon nha. Cảm ơn Keng. Keng.
đêm trong đen ngồi nhớ lại từng câu chuyện.